Thôi chị cũng vừa mới đến nè. Có cả gà à? Con gà nha. Tết vui không? Có. Gà. Cái này gà của bố mẹ em. Gà nuôi lâu lắm mới được một con đấy. Sao em lại mang xuống lên? Đi mổ ăn. Nhờ, mổ ăn thêm con. Đi. Đi ra cái tủ nhá. Quả ơi! Em sửa của anh, anh xe anh. Anh có cần gấp nó không? Có chứ, là cần đi thôi. Thế cần thì anh đi xe của em nhé. Sao làm thôi thế anh cứ đi xe của em nhé. Kiểu bây giờ em cứ chưa sửa kịp được. Thế thì sửa Anh tí kéo ô tô ra ngoài. Vâng vâng. Cắn nhá nhái đi. Về sao gà chạy ra đây rồi. Đi mau lại đi. Luôn cả tự lúc luôn đợi. Nó mình về mình thu lấy ni lông che vào. Nào có một quả bí ở đây rồi. Quả bí bốc khối rồi. Ủa hết luôn. Đây, để em lì xì này. Năm mới vạn sự như ý nhá. Em cảm ơn chị. Đấy, nhiều sức khỏe, mai này kiếm được thật nhiều tiền này. Đi sao? Xem đi. Đi Tết nhà chị. Đi lấy kẹo. Cô gặp vợ đấy, không biết là chính là cái là người có sân hả? Cảm ơn bảo ba lì xì vào đây. Đi xăm chị này. Xong tí mình xăm. Chị. Đâu về? Về chúc Tết chị ạ. Chúc chị năm mới luôn khỏe mạnh nhá. Em thôi em lại sang nhà kia. Chị cứ bảo em lại sang kia một tí rồi. Đi sang nhà bên cạnh này. Anh có nhà không ạ?
À anh. Vâng, năm mới em chúc anh nhiều sức khỏe và đồng tí. Vâng. Nói chúc em sức khỏe nhé, có tay. Vâng. Ra nhà uống nước. Thôi em đi về. Nào qua nhà em chơi. Vâng. Ok, đi em chào em nhé. Vâng. Bên này đấy. Đi ra rồi. Đâu bây giờ nào? Đi lâu. Mà phải dùng chân. Cầm chân gà. Anh ngủ đi, ngủ ga đi, ăn thịt bò thôi. Thôi thế em đi nấu ăn nhé. Để chị ra cái xe kia chị sửa cho. Em cứ đi nấu ăn.
phun đó để ngon. Chị ơi. Ơi. Rồi. Phải đó rồi. Hay là này ngon đấy. Cảm ơn.
cơm nữa. Ôi giời ơi, ăn đồ ngon thôi. Ngon mà ngon. Ăn Ăn cơm. ăn cơm. Đúng rồi. Mình thử gà chất. Gắp ăn. Mình to đấy. Xem gà trên chỗ em ngon. Ăn đi, cho ăn đi. Đây, ăn Còn ăn còn. khác ạ. Đấy, ăn đi. Để Như nha. một cái không một cái. Ôi, chỉ có đây này. Xin nha. Bây rồi. Có nhiều mà. Nè. Để mình chấm này. Ngon thế nhỉ? Toàn thịt không. Đầy đủ. Rất là Ngon xinh lắm. lon bia mình uống một lon. Năm mới mà. Mà mình mới kiếm người tiền. Rồi, chúc sức khỏe nha. Năm mới vui vẻ. Tết về vui không? Đi chúc Tết nhiều. Sao ăn gà chiên ngon. Không nhớ gà là